AgriDoctor TV, kênh thông tin nông nghiệp tổng hợp. Hôm nay, bác sĩ nông nghiệp sẽ chia sẻ cho bạn tất tần tật thông tin về một loại vẹt rất được ưa chuộng hiện nay là vẹt xám châu Phi qua video sau đây nhé. Đầu tiên là về nguồn gốc của vẹt xám châu Phi. Giống như tên gọi của chúng, thì loài vẹt này thường có nguồn gốc xuất xứ chủ yếu từ các khu vực xích đạo của châu Phi. Và những quốc gia tập trung số lượng lớn loài vẹt này phải kể đến như bờ biển Nga, Uganda, Congo, Cameroon, Angola, Ghana. Bởi tại đây có những khu rừng rậm rạp, bìa rừng, thảo nguyên mở, nơi nhiều cây cối, có nhiều dòng sông suối chảy qua. Thuận lợi cho quá trình tìm kiếm thức ăn và nước uống của chúng. Tiếp theo là về đặc điểm ngoại hình của vẹt xám châu Phi. Vẹt xám châu Phi là một trong những loài vẹt có ngoại hình trung bình. Khi trưởng thành chúng có chiều dài cơ thể khoảng 33 đến 35 cm, sải cánh từ 46 đến 52 cm và cân nặng từ 400 đến 450 g. Màu sắc chủ đạo của chúng thường là màu xám, tuy nhiên phần lông hai bên mắt của chúng thường có màu trắng. Ở đầu và cổ thường có nhiều lông trắng đan xen với lông làm tạo nên khoang cổ vàng, phần bụng thường có màu trắng nhạt. Lông đuôi của chúng khá ngắn, chỉ khoảng từ 3 đến 4 cm. Màu sắc của con trống và con mái khá giống nhau. Tiếp đó, ta cùng tìm hiểu về đặc điểm tính cách của vẹt xám châu Phi nhé. Đây được đánh giá là một trong những loài vẹt thông minh, nhanh nhẹn và vô cùng hoạt bát. Loài này khi được nuôi dưỡng trong thời gian dài chúng thường rất tình cảm và thích thể hiện cảm xúc của chúng với chủ nhân của mình. Thêm vào đó, loài vẹt này khá hòa đồng với những loài vật nuôi, chim cảnh hay con người. Tuy nhiên, nếu bạn bỏ rơi chúng, ít quan tâm chúng thì chúng thường dễ bị buồn chán, stress và sẽ tìm cách để bộc bạch, than trách ngay khi có cơ hội. Kế tiếp là về phân loại vẹt xám châu Phi. Hiện nay, loài vẹt này được phân chia thành hai loại chính, đó là vẹt xám châu Phi Congo và vẹt xám châu Phi Timneh. Về vẹt xám châu Phi Congo, loài này thường có màu lông màu xám sáng, đuôi đỏ anh đào ở phần dưới, mỏ màu đen, chim non sẽ khác so với chim trưởng thành. Tròng mắt màu đen khi mới nở sẽ dần chuyển sang màu vàng khi trưởng thành. Khi trưởng thành chúng có chiều dài cơ thể từ 32 đến 40 cm và nặng từ 450 đến 600 g. Về vẹt xám châu Phi Timneh, loài này thì sẽ có kích thước nhỏ hơn các loài còn lại, màu sắc chủ đạo thường là màu xám sẫm, đuôi màu sẫm. Chúng có khả năng thích nghi với môi trường sống tốt hơn các loài còn lại. Khi trưởng thành chúng chỉ đạt kích thước từ 27 đến 32 cm và nặng từ 270 đến 400 g. Kế tiếp, bác sĩ nông nghiệp sẽ chia sẻ cho bạn về chuồng nuôi của vẹt xám châu Phi. Loài vẹt này rất năng động, rất thông minh, ham học hỏi và rất thích tương tác với con người và đồ chơi của chúng. Vì thế bạn nên chọn một chiếc lồng nuôi có đủ không gian rộng rãi cho chúng, thêm vào đó là kích thước của vẹt cũng khá lớn, do đó nên ưu tiên chọn những chiếc lồng có kích thước lớn. Bạn nên chọn lồng làm bằng kim loại, tránh chọn lồng bằng tre, gỗ vì loài này có thể cắn gãy nang và thoát ra ngoài. Trong lồng nên trang bị đầy đủ dụng cụ như máng nước, máng thức ăn, cây đậu, máng chắn phân, đồ chơi cho chúng nhé. Kế đó là về thức ăn của vẹt xám châu Phi.
Ngoài tự nhiên hay trong môi trường nuôi nhốt thì thức ăn của loài vẹt này khá giống nhau, chủ yếu là các loại hạt ngũ cốc và rau củ quả chín. Đối với ngũ cốc, hạt thì bạn có thể cho chúng ăn các loại như hạt dẻ, hạt hướng dương, hạt cải dầu, hạt kê, hạt điều, hạt hạnh nhân ở dạng viên khô. Còn đối với các loại rau củ quả bổ sung thì bạn nên cho chúng ăn thêm như táo, ổi, mít, xoài, chuối, cà rốt, rau cải xanh, cải xoăn, củ cải, quýt, dưa hấu, kiwi. Nên thay đổi thức ăn mỗi ngày để giúp chúng không bị nhàm chán nhé. Cuối cùng, ta cùng tìm hiểu xem vẹt xám châu Phi giá bao nhiêu nhé. Hiện nay, ở nước ta để có thể sở hữu được một chú vẹt xám châu Phi thường khá khó khăn và mất khá nhiều thời gian chờ đợi để có thể nhập khẩu từ nước ngoài về. Vì thế mà giá thành của một chú vẹt giống xám châu Phi thường ở mức rất cao và chỉ có những người yêu chim cảnh và thực sự có điều kiện mới tìm mua. Hiện nay, một chú vẹt xám châu Phi có giá dao động từ khoảng 15 triệu đến 19 triệu một con trưởng thành. Mức giá này phụ thuộc vào chất lượng vẹt, ngoại hình, sự năng động và đã biết nói hay chưa. AgriDoctor TV xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Chúng tôi mong tiếp tục nhận được sự đón nhận của các bạn trong những video tiếp theo.